Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã đến với kênh Slow Vietnamese. Mình là Thúy và có lẽ mọi người cũng biết là mình cũng là một giáo viên dạy tiếng Việt. Và trong quá trình mình dạy tiếng Việt đó thì đôi khi mình và học sinh của mình phát hiện ra một số từ ghép tiếng Việt rất là hay đối với mình. Qua một số từ ghép này thì chúng mình có thể hiểu được cái cách suy nghĩ của mọi người ngày xưa đó. Cái suy nghĩ của mọi người khi mà họ tạo ra những cái từ tiếng Việt này nó rất là đơn giản, và có thể thấy là cái cách suy nghĩ của họ rất là đơn giản này, rất là dễ thương và mộc mạc. Đó, thì mình quyết định là làm cái video hôm nay để chỉ cho mọi người một số cái từ ghép tiếng Việt mà mình thấy nó khá là hay. Đó, thì bây giờ mình bắt đầu nhé. Rồi, mình đến với từ đầu tiên, rất là phổ biến, xe, đúng không? Mình có rất nhiều từ ghép với xe. Thì ở đây mọi người có thể nhìn thấy cái từ đầu tiên nhé. Xe đạp. Xe có nghĩa là cái thứ để mình dùng mình đi, đúng không? Đạp có nghĩa là mình dùng cái chân. Đạp, đạp, đạp. Xe đạp là cái xe mà mình phải đạp. Đó, thì mọi người nói là xe đạp nhé. Rồi, tiếp theo. Rồi, từ thứ hai, cái xe này nó không giúp mình di chuyển nhanh, nhưng nó rất có ích để giúp mình mang đồ từ một nơi A đến một nơi khác. Đó, thì cái xe này mình gọi là xe rùa. Xe rùa. Mình cũng không biết vì sao mọi người gọi nó là xe rùa. Có thể bởi vì khi mà mình dùng cái xe này đó để mang đồ đi thì đi rất là chậm, nên mọi người nói là xe rùa. Hoặc cũng có thể nhìn nó giống con rùa, mặc dù mình không nghĩ nó giống con rùa. Rồi, cái xe rùa này ở một số nơi khác ấy, mọi người cũng có thể gọi nó là xe cút kít. Cút kít. Cút kít, mình nghĩ cút kít nó giống như là cái tiếng của cái xe khi mà mình đẩy xe đi đó. Thì mọi người cũng gọi là xe cút kít nhá. Rồi tiếp theo số 3 thì có lẽ là tất cả mọi người, hầu hết tất cả mọi người biết, đúng không? Mình gọi là xe hoặc là ô tô. Đó, ô tô. Thì ô tô cũng là một từ mượn, đúng không? Đó. Rồi cuối cùng, cái xe này là cái xe mà nhà nào, hầu hết là gia đình nào ở thành phố cũng phải có. Đó, cái xe này thì mình gọi là gì? Xe máy, đúng không? Vì sao mình gọi là xe máy? Bởi vì cái xe là cái xe và nó có máy. Máy là cái machine. Cái xe này là cái xe mà nó có máy ở trong. Đó, nên mọi người gọi là xe máy nhé. Nhắc đến cái từ máy này thì mình cũng có rất nhiều từ ghép khác với từ máy mà cũng rất là phổ biến. Đó, tiếp theo nhé. Ví dụ này, máy bay, đúng không? Máy bay. Máy bay là cái máy mà nó có thể bay, đúng không? Thì mình nói là gì? Máy bay. Cái từ thứ hai này mọi người có thể đoán được không? Đây là một cái máy làm lạnh. Đó, cái máy mà làm lạnh. Đó, mùa hè ấy, rất nóng, đúng không? Thì có nhiều gia đình là phải có cái máy này. Mình gọi là máy lạnh. Máy lạnh. Đó, tiếp theo nhé. Cái thứ ba này. Cái này thì cũng đơn giản thôi. Nhà máy. Nhà máy. Nhà là cái nhà, đúng không? Còn máy là cái máy. Nhà máy là nơi, là cái nhà mà có nhiều máy ở trong để mình làm việc, để mình làm ra mấy đồ, mấy thứ đó. Thì mình gọi là nhà máy. Nhà máy. Rồi,
cuối cùng. Cái hình này cuối cùng thì có lẽ mọi người cũng đoán được đúng không? Mình gọi là người máy. Người máy. Thật ra người máy. Thật ra ấy, mình ít nghe mọi người nói là người máy. Khi mà có người máy giống người đó thì mình sẽ nói là người máy. Còn bình thường ấy, những cái con robot nhỏ nhỏ ấy thì mọi người chỉ nói là robot thôi. Thì mọi người thường nói là robot. Vì robot là một từ tiếng Anh đúng không? Nên mình vẫn phát âm chữ R là robot, giống như cà rốt. Mình không nói là robot hay là cà rốt nhé. Rồi đó, thì mình có máy bay, máy lạnh, nhà máy và người máy. Rồi, tiếp theo nhé. Tiếp theo, để xem từ gì. Buổi. Thì cái từ buổi này có nghĩa là một khoảng thời gian đúng không? Ví dụ như là buổi học này. Đó, hoặc là buổi sáng đúng không? Buổi sáng. Thật ra ấy, buổi sáng, đợi mình một chút nhé. Buổi sáng. Buổi sáng. Sáng có nghĩa là khi có mặt trời, khi có nắng. Đó, sáng là bright. Buổi sáng có nghĩa là thời gian mà sáng, đúng không? Tiếp theo nhé, thì mình có buổi tối. Buổi tối. Buổi tối. Tối nghĩa là khi không có ánh sáng và khó có thể nhìn thấy thì mình nói là tối. Đó, thì buổi tối có nghĩa là khoảng thời gian mà tối, khoảng thời gian mà không có ánh sáng, khoảng thời gian không sáng thì mình nói là buổi tối. Buổi tối ở Việt Nam thì thường là bắt đầu từ 6 giờ tối tới 10 giờ tối. Sau 10 giờ tối thì mọi người thường nói là buổi đêm rồi nhé, buổi đêm. Đó, tiếp theo mình cũng có một từ nữa rất là hay, ăn thì mọi người biết rồi. Nhưng mà ví dụ như mình có cái từ này, ăn sáng. Đó, ăn sáng. Nghĩa là gì? Ăn sáng nghĩa là ăn vào buổi sáng thì mình nói là ăn sáng. Ăn cơm sáng thì mình nói là ăn sáng. Tiếp theo nhá, ví dụ như cái này thì mình có thể nói là gì? Ăn tối, đúng không? Ăn tối. Mình có ăn sáng này, ăn trưa, ăn chiều, ăn tối, đúng không? Đó, giống như là mình có buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều, buổi tối, buổi đêm. Thì mình cũng có ăn sáng là ăn vào buổi sáng. Ăn trưa là ăn vào buổi trưa, ăn chiều, ăn tối. Và mình cũng có ăn đêm nữa, đúng không? Ăn đêm thường là ăn sau 10 giờ hoặc sau 9 giờ tối đó. Thì mình nói là ăn đêm. Đó. Thật ra mà nói mình thì mình rất thích cái từ ăn sáng này. Vì mình thấy cái cách mọi người nói ăn sáng nó rất là đơn giản. Ăn sáng. Ăn vào buổi sáng. Ăn cơm sáng. Đúng không? Rồi. Tiếp theo nhé. Tiếp theo nhé. Tiếp theo thì mình có dễ. Dễ có nghĩa là có thể làm, dễ, easy, đúng không? Thì mình có những từ gì đây? Như cái con chim cánh cụt này rất là gì? Dễ thương, đúng không? Dễ thương. Đợi mình một chút nhé. Dễ thương, thương giống như là yêu. Dễ thương có nghĩa là một ai đó hoặc một cái gì đó, một con gì đó rất dễ để người khác cảm thấy thương, cảm thấy yêu thì mình nói là dễ thương. Đó. Tiếp theo nhé. Cái này thì hơi khó một chút. Cái này mình nói là gì? Dễ chịu. Chịu giống như là chịu giống như là to bear, đúng không? Dễ chịu có nghĩa là cảm thấy dễ. Đó. Đó thì dễ chịu giống như là thoải mái đó. Đó, dễ chịu đúng không?
Đó, cảm thấy rất dễ chịu, easy to bear, đúng không? Thì mình có dễ thương này, dễ chịu này. Rồi tiếp theo, cái này là gì? Dễ sống. Dễ sống. Đợi mình một chút. Dễ sống. Dễ sống, đúng không? Dễ sống có nghĩa là gì? Dễ có đồ ăn này, dễ có việc này, và cảm thấy thoải mái khi mình sống ở đó thì mình nói là dễ sống, đúng không? Ví dụ như mình có thể nói là những thành phố lớn ấy thì không dễ sống, đúng không? Thường là ở quê thì một số nơi ở quê thì dễ sống hơn. Đó, có đồ ăn này, rồi không khí tốt này. Đó, cảm thấy thoải mái thì mình nói là dễ sống. Rồi, cuối cùng nhá. Cuối cùng này, thì ở đây dễ gần. Dễ gần. Dễ gần có nghĩa là chỉ người có tính cách thân thiện. Dễ gần có nghĩa là mình có thể dễ nói chuyện với họ, dễ cảm thấy thân hơn với họ thì mình nói là dễ gần. Đó, giống như là thân thiện đó, đúng không? Thì mình có dễ thương này, dễ chịu này, dễ sống và dễ gần. Đó. Nói đến đây thì mọi người thấy cái video hôm nay nó có dễ hiểu không? Dễ hiểu, đúng không? Đó, có nghĩa là có thể hiểu. Rồi, tiếp theo nhé. Tiếp theo này thì mình có khó. Giống như dễ, mình cũng có rất nhiều từ mình có thể ghép với từ khó. Ví dụ như là gì? Khó, khó yêu à? Khó thương cũng được. Khó thương nhé. Đó, khó thương này. Đó là những người mà rất khó để có thể thấy thương họ. Đó, hoặc là gì? Khó chịu, đúng không? Khó chịu có nghĩa là không thoải mái. Rất khó để cảm thấy thoải mái thì mình nói là khó chịu. Khó gì nữa? Khó sống, đúng không? Ví dụ như mình nói là ở các thành phố lớn thì khá là khó sống, đúng không? Có rất nhiều người thì khó sống một chút. Đó, rồi cuối cùng mình cũng có thể nói là gì? Khó gần, đúng không? Khó gần là những người mà thường giống như là tức giận hoặc là ít muốn nói chuyện với người khác. Đó, thì mình nói là khó gần, khó nói chuyện với họ, khó để thân với họ thì mình nói là khó gần. Rồi, tiếp theo nhé. Tiếp theo nè, mình cũng còn khá nhiều từ đó. Rồi, sân, sân. Ở đây thì sân ấy bình thường nó có nghĩa là một cái sân giống như là ở nhà của mình. Cái chỗ này thì mình nói là sân. Sân thì thường không có cây. Đó, sân là nơi mình để xe, để ô tô. Đó thì mình nói là sân. Rồi, thì bình thường thì mình có thể nói là gì? Sân nhà, đúng không? Còn đây thì là gì? Sân bóng. Đó, sân bóng là nơi mọi người chơi đá bóng, đúng không? Thì mình nói là sân bóng. Tiếp theo nhé, số 3 này. Cái sân để mình có thể bay thì mình nói là gì? Sân bay. Đó, sân bay. Rồi, cũng tương tự, mình cũng có thể nói là gì? Sân tennis, đúng không? Sân tennis. Đó, sân tennis hay sân pickleball hay là gì đó. Gần đây mình thấy mọi người chơi pickleball khá nhiều. Mình thì không chơi, nhưng mà mình thấy ở Hội An bây giờ có rất nhiều sân pickleball. Rồi, tiếp theo nhé. Cái từ này là cái từ mà mình thấy cũng rất là hay. Đó là đáng. Đáng thì cái này nó hơi khó để mình giải thích tiếng Việt. Nhưng mà đáng thì nó giống như là worthy. Đó, thì đầu tiên nhé, thì mình có thể nói là gì? Đáng tin, đúng không? Đáng tin có nghĩa là cái người này đáng để tin. Đó, thì mình nói là đáng tin. Mình cũng có thể nói là gì? Tiếp theo thứ hai. Đó, thì hai người yêu nhau này, rất là dễ thương, đúng không? Mình cũng có thể nói là gì? Đáng yêu.
Đáng yêu thì nó cũng như là dễ thương đó. Rồi tiếp theo nhá. Thứ ba này. Cái từ này thì cái từ này thì nó cũng rất là hay. Đáng nhớ. Đáng nhớ. Ví dụ như khi mình đi chơi với bạn ấy, mình có nhiều cái khoảng thời gian vui, đẹp đó mà mình sẽ nhớ rất lâu, thì mình có thể nói là gì? Đáng nhớ. Rồi cái cuối cùng, cái này thì có lẽ là mọi người đều biết, đúng không? Đáng sợ. Đáng sợ có nghĩa là mình nhìn là mình thấy sợ rồi. Đó, hoặc mình nghĩ đến là mình thấy sợ, thì mình nói là đáng sợ. Thì đáng mình cũng có một cái này nó giống như là đáng làm, đúng không? Là một việc gì đó quan trọng mà mình nên làm, thì mình nói là gì? Đáng làm. Đó, hoặc là gì? Đáng giá. Đáng giá, đợi mình một chút nhé. Đáng làm này. Đáng giá. Đáng giá. Ví dụ như là những cái đồ mà nó đắt nhưng mà nó tốt thì mình nói là đáng giá. Đó. Rồi cuối cùng, cái con chó này thì mình nói là gì? Đáng ghét, đúng không? Đáng ghét. Đáng ghét nghĩa là gì? Có nghĩa là làm những cái việc mà mình thấy ghét thì mình nói là đáng ghét. Và nó làm việc gì đó xứng đáng bị ghét thì mình nói là đáng ghét, đúng không? Con chó này làm mấy đồ rất đáng ghét, nhưng mà nhìn nó vẫn đáng yêu, đúng không? Cái từ này rất đơn giản. Cái từ này là một từ mà mọi người có thể dùng cho rất nhiều từ ghép, mà mình thấy có nhiều bạn ấy là vẫn chưa quen dùng cái từ này. Đó, thì mình thường dạy học sinh của mình dùng cái từ này. Đó, ví dụ nhé. Đồ. Đồ ví dụ như là đồ, nó giống như là thing, đúng không? Đó, ví dụ như đồ ăn này, đúng không? Đồ ăn là những cái để mình ăn thì mình nói là đồ ăn. Đó. Và gì? Đồ uống, đúng không? Đồ uống là những cái đồ mà mình có thể uống thì mình nói là đồ uống. Rồi, ví dụ những cái đồ để mình chơi, đúng không? Thì mình nói là gì? Đồ chơi, đúng không? Đồ chơi. Đó. Cuối cùng, cái thứ tư này, những cái đồ mà mình dùng rất nhiều thì mình gọi là gì? Đồ dùng, đúng không? Đồ dùng. Đó. Đồ dùng. Ngoài ra cũng có rất nhiều từ ghép mình có thể dùng với từ đồ. Ví dụ như là đồ nghề này. Đó. Hoặc là gì nữa? Đồ làm việc này. Hoặc là đồ học này. Đó. Những cái từ mà mình có thể dùng như tiếng Anh thing thì mình nói là đồ, được không? Đó. Hoặc là mình có thể nói là cái mic này là đồ làm video, đúng không? Đó, thì mọi người nhớ nhé, mình nên dùng cái từ đồ nhiều hơn vì cái từ này nó rất là đơn giản. Hôm nay thì chúng mình cũng tìm hiểu được khá một số từ ghép mà dễ hiểu trong tiếng Việt rồi, đúng không? Cũng vẫn còn rất là nhiều từ hay ho khác. Thì có lẽ là cái video này cũng dài rồi, mình sẽ dừng ở đây nhé. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo, phần tiếp theo nhé. Mình vẫn còn rất nhiều từ thú vị và hay ho để có thể chỉ cho mọi người. Vậy nhé, cảm ơn mọi người đã xem video này và tạm biệt.